Tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng mũi khoan từ Hitachi. Các bạn có thể nhìn thấy tem. Rồi, tôi sẽ dỡ hộp lên cho các bạn xem. Tem ở trên. Đây, Made in Japan nha các bạn nha. Mũi khoan từ Hitachi vẫn sản xuất tại Nhật. Rồi, đây là mũi của nó. Các bạn có thể nhìn. Đó, phi 20, có khắc chữ phi 20 nha các bạn ha. Rồi, dưới là hợp kim của nó. Hợp kim này. Đó, các bạn có thể nhìn thấy ha. Rồi, tôi giới thiệu xong cho các bạn về mũi khoan từ Hitachi. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới. Tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng mũi khoan từ Hitachi. Các bạn có thể nhìn thấy tem. Rồi, tôi sẽ dỡ hộp lên cho các bạn xem. Tem ở trên. Đây, Made in Japan nha các bạn nha. Mũi khoan từ Hitachi vẫn sản xuất tại Nhật. Rồi, đây là mũi của nó. Các bạn có thể nhìn. Đó, phi 20, có khắc chữ phi 20 nha các bạn ha. Rồi, dưới là hợp kim của nó. Hợp kim này. Đó, các bạn có thể nhìn thấy ha. Rồi, tôi giới thiệu xong cho các bạn về mũi khoan từ Hitachi. Các bạn yêu thích kênh của tôi, các bạn có thể nhấn subscribe để hỗ trợ tôi làm một số hàng chính hãng mới.